Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Pizza là một món bánh nổi tiếng của người Ý và từ đó nhiều nơi đã sáng tạo ra thêm những cái loại pizza đặc biệt hơn. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức pizza nhồi kiểu Chicago. Món bánh pizza này thì Diễm nhận được yêu cầu cho nên Diễm làm thử và thấy rất là ngon, đảm bảo những em nhỏ thích lắm luôn. Cách làm thì cũng đơn giản và nhanh nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp nướng bánh pizza với Diễm nha. Công thức này á, mình cần 500g bột bánh mì, hay ở Việt Nam là bột mì số 13. Mình cũng có thể sử dụng bột mì đa dụng nha. Cái bột mì này Diễm dùng á, cái hàm lượng protein của nó là 12,1%. Mình sẽ nhồi bằng máy cho nhanh ha. Vì vậy mình cho bột vào trong cái thao nhồi nè. Tiếp theo Diễm có ở đây là 50g bột bắp nghiền của Ý. Nếu mà mình không tìm được loại này mình có thể thay bằng cái bột bắp cũng được, hoặc là không có thì mình bỏ qua ha. Nếu mà không có thì khi mà cái lượng nước đó mình sẽ dùng là 260ml thay vì 280ml. Có thì làm cho cái bánh nó màu vàng và nó thơm hơn. Diễm có thêm ở đây là 25g bột sữa. Bột sữa cũng vậy, giúp cho cái bánh nó thơm, nó ngon hơn. Nếu mà mình không có thì mình cũng có thể bỏ qua. Để cho cái bánh nó đậm đà thì Diễm có thêm 6g muối. Mình nên dùng muối nhuyễn cho dễ tan nha. Đường thì mình cần 10g và mình cũng dùng đường cát cho nó dễ tan. Men thì mình cần 6g là 2 muỗng cà phê đầy. Đây là men nở không cần kích hoạt. Và Diễm dùng men này là men lạc ha, men cho các công thức bánh mì. Và men không cần kích hoạt thì mình cho trực tiếp vào trong bột luôn. Và để bột nở được nhanh hơn Diễm có thêm 50g sữa chua. Cái này là sữa chua không có đường nha. Sữa chua sẽ tạo cái môi trường giúp cho men nó hoạt động tốt và bột nó giãn nở nhanh hơn. Vì vậy rút ngắn được thời gian mình phải đợi chờ bột nở. Diễm có thêm ở đây là 25g dầu ăn. Mình có thể dùng dầu thường hoặc dầu ô liu đều được. Về nước thì mình cho 280ml nước ở nhiệt độ phòng. Rồi mình dùng cái cây trộn bột đó, mình trộn lên cho thật là đều nha. Lúc nào trước khi mà nhồi Diễm cũng trộn như vậy, để khi mà mình nhồi nó được nhanh hơn, đồng thời men rồi Diễm thấy nó cũng đều. Nếu mà mình nhồi bằng tay thì mình đậy bột lại, mình để cho bột nó nghỉ 10 phút rồi mình mang ra mình nhồi. Còn nếu mà nhồi máy như Diễm thì mình cho vào mình nhồi liền luôn. Và mình bật máy lên mình để cái tốc độ thấp ha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1. Và mình nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian là 10 phút. Bột bánh pizza thì mình không cần phải nhồi lâu. Quan trọng là bột nó tạo thành khối và nó dẻo là được ha. Mình thấy bột nó tróc khỏi cái thao nhồi bột như vậy. Đó, bột này là sau khi nhồi được 10 phút nè. Để Diễm quay gần cho mình xem. Bột nó chắc, nó dẻo là nó mềm chứ không phải khô nha. Và lúc mà mình thấy mình kéo bột lên, bột nó sẽ dính ở dưới cái thao. Nhưng mà không sao hết. Mình cầm được nguyên cái khối bột lên như vậy nè. Như vậy thì Diễm thấy là bột rất là chuẩn. Mặc dù nó mềm, nó dẻo. Rồi mình túm bột lại. Và bây giờ mình ủ cho bột nó nở gấp đôi ha. Diễm lấy một cái khăn Diễm thấm nước đó, mình đậy lên tránh cho bột nó bị khô. Và mình ủ bột trong khoảng thời gian từ 60 cho tới 90 phút tùy cái nhiệt độ nhà mình. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần nhân bánh. Diễm có ở đây là 200g thịt bò xay. Thịt bò xay thì mình nên dùng cái lượng mỡ từ 5 cho tới 10% thì nó sẽ ngon, nó không có bị khô. Bắt một cái chảo lên bếp Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Và mình có 2 tép tỏi đó, mình băm nhuyễn. Rồi mình bật lửa lên, mình để lửa lớn nha. Mình đợi dầu nó sôi và tỏi nó vừa thơm. Không có phi cho tỏi vàng nha, phi tỏi vàng thì nó dễ bị đắng. Khi mà mình thấy tỏi nó vừa thơm thì mình sẽ cho liền 200g thịt bò xay vào. Mình vẫn giữ cái lửa lớn nha. Rồi mình đảo sơ, tránh cho tỏi ở dưới nó bị cháy đó. Tán thịt bò ra như vậy. Và mình nêm thêm vào đây 1/8 muỗng cà phê muối. Mình không cần nêm nhiều muối nha. Tại vì phô mai nó sẽ có cái vị mặn. Nếu mà mình nêm muối nhiều quá thì làm cho cái nhân nó mặn, nó không có ngon. Mình vẫn giữ cái lửa lớn và mình đảo cho thịt bò nó chín tái ha. Nó sẽ ra một tí xíu nước. Khi mà mình thấy nó tái hết như vậy thì mình cho vào đây 20g cà chua nghiền hay là cà chua puree. Cà chua nghiền sẽ giúp cho thịt bò nó mềm hơn, đồng thời nó có cái vị chua nhẹ và nó tạo cái màu của cái nhân đẹp nữa. Mình cho thêm vào 40g tương cà chua ha, là ketchup cái tương cà mà mình hay ăn với lại khoai tây chiên.
Diễm dùng hiệu này của Na Uy nha. Và để cho phần thịt nó thơm hơn á, Diễm có thêm 1 muỗng cà phê cái lá thơm pizza. Diễm mua cái loại bán sẵn như vậy. Nếu mà mình không tìm được cái loại này thì mình cứ cho những cái loại lá khô thơm của Ý là Diễm thấy nó ngon rồi. Mình cho luôn vào trong cái chảo thịt ha. Rồi mình vẫn giữ cái lửa lớn và mình đảo đều. Khi mà mình thấy thịt nó chuyển sang cái màu cam vàng như vậy, thiệt là thơm, thì mình nhắc khỏi bếp nha. Mình xào nhân này rất là nhanh. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cho tiêu vào. Lượng tiêu thì Diễm nghĩ chừng 1/5 muỗng cà phê à. Rồi mình trộn đều thêm một lần nữa. Vậy là mình đã làm xong cái phần thịt rồi. Bây giờ mình đi làm cái sốt cà chua. Để làm cho nhanh và tiện thì Diễm có ở đây là cà chua xay sẵn và nó đã đóng hộp như vậy. Một hộp là 400g. Cái công thức cà chua này thì khi mà mình làm xong nó sẽ dư chút xíu. Mình cứ cho vào trong tủ lạnh, mình để ăn được 1 tuần luôn ha. Diễm cho thêm vào đây 1 tép tỏi nè. Tiếp theo là 2g muối và 10g đường. Để cho sốt cà chua nó có cái vị đậm đà hơn, đồng thời cái màu đỏ đẹp đó, thì Diễm cho thêm vào đây 20g cà chua nghiền hay là cà chua puree nha. Rồi mình dùng cái máy xay cầm tay mình xay cho nhuyễn, quan trọng là mình xay cho tỏi nó nhuyễn ra cho nó hòa đều với lại cái nước sốt cà đó thì nó sẽ thơm. Mình dùng máy xay sinh tố cũng được ha. Đó, mình xay nhuyễn như vậy. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần dầu tỏi để khi nướng bánh xong mình sẽ phết lên. Diễm có 1 tép tỏi đã lột vỏ nè. Rồi mình dùng cái đồ giã đó, mình giã cho tỏi nó dập ra. Như vậy thì khi mà mình cho dầu vào nó sẽ thơm hơn. Mình cho vào 1 muỗng canh dầu ô liu nha. Nên có dầu ô liu thì nó sẽ làm cho tăng thêm cái hương vị của cái bánh pizza nhiều. Mình ngâm tỏi trong dầu như vậy. Khoảng 30 phút là mình sẽ được cái dầu tỏi để mình phết lên bánh thơm lắm. Bột sau khi mà Diễm ủ cái này là 90 phút ha. Nhiệt độ nhà Diễm là khoảng 25 độ C thì nó đã nở gấp đôi. Mình sẽ cho bột ra mặt phẳng, rồi bây giờ mình ép những cái bọt khí ở trong bột ra. Rồi mình sẽ ve cái viên bột ra cho nó dài để mình chia ra cho dễ dàng. Với công thức này thì mình làm được 2 cái bánh pizza nha. Vì vậy Diễm sẽ chia cái viên bột này đầu tiên ra làm đôi nè. Mỗi phần bột như vậy mình sẽ làm được 1 cái bánh. Và 1 phần bột này mình lại chia ra nữa và mình sẽ chia ra 1 cục bột lớn và 1 cục bột nhỏ. Mình có thể nhắm hoặc là mình cân đều được ha. Cái cục bột lớn thì nó khoảng 280g. Và mình sẽ xoe lại cho nó tròn. Như vậy để khi mà mình cán bột ra, cái miếng bột nó sẽ dễ dàng được cái hình tròn hơn. Đó, xe xong mình túm lại tí xíu ha. Rồi mình chỉnh cái cục bột lại. Như vậy là xong. Và cái cục bột này sẽ làm cái đế bánh là khoảng 280g nha. Còn cái cục bột nhỏ hơn thì nó khoảng 180g. Để mình làm cái mặt bánh thì mình cũng xe lại cho nó tròn. Nếu mà mình không muốn nướng bánh liền thì sau khi chia bột xong như vậy, mình cứ cho bột vào trong tủ lạnh ha. Khi nào ăn thì mình lấy ra mình nướng tiện lắm. Đây là 4 viên bột Diễm đã xe xong. Diễm sẽ lấy cái khăn ẩm hồi nãy đậy bột đó, mình đậy lên tránh cho bột nó bị khô. Và mình để cho bột nghỉ 15 phút nha. Như vậy bột nó không có co giãn lúc mà mình cán ra được dễ dàng hơn. Sau 15 phút thì mình sẽ lấy cái viên bột lớn ra trước. Và mình dùng 2 cái lòng bàn tay của mình đó, mình ấn cho bột nó xẹp nè. Và mình cố gắng mình ấn làm sao cho bột nó được cái hình tròn thì mình cán ra nó sẽ dễ dàng. Đó, mình cứ ấn như vậy ha. Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm ấn cái viên bột này luôn đó. Sau khi mà mình thấy cái hình tròn nó được khoảng cỡ 17cm đường kính đó, thì mình mới lấy cái cây cán bột đó và mình cán cho nó mỏng hơn. Đó, mình có thể dùng cái mu bàn tay của mình đó, mình ấn cho bột nó dẹp. Đó, mình cứ cán ra. Mình cán làm sao cho cái cục bột này nó thành một cái hình tròn, có cái đường kính là khoảng 28 cho tới 30cm. Diễm thấy mình nên cán 30cm, tại vì lúc mà mình lấy cái miếng bột lên bột nó sẽ co lại tí xíu. Đó, mình cứ cán như vậy.
Mình chuẩn bị sẵn một cái tờ giấy nướng bánh, mình lót ở cái dĩa nướng, rồi mình lấy bột lên. Nếu mà mình lấy lên mình thấy khó, mình có thể dùng một cái bàn tay mình để ngay giữa miếng bột, mình đỡ cái miếng bột lên rất là dễ. Cho bột lên cái dĩa nướng thì mình sẽ chỉnh lại tí xíu ha, cho cái miếng bột nó tròn thì như vậy khi cái bánh mình làm xong nó sẽ đẹp hơn. Đó, mình kéo ra như vậy nè, cho nó đều. Sau khi mà mình thấy bột đã đều đẹp rồi thì mình lấy cái sốt cà chua đó mình cho lên. Múc một muỗng đầy sốt cà chua, mình để ngay giữa và mình dùng muỗng đó mình xoay tròn như vậy thì nó sẽ đều ra. Rồi mình cân ra 200g phô mai. Phô mai này là phô mai cho pizza, nó kéo sợi ha. Và Diễm sẽ lấy ra trước 100g, Diễm rải lên như vậy. Mình rải đều ra. Nếu mà mình thích ăn cái phô mai nhiều hơn nữa thì mình có thể tăng thêm 50 cho tới 100g nữa cũng được ha. Sau đó mình sẽ lấy cái thịt bò băm đó, mình chia ra làm 2 phần bằng nhau. Mình lấy một phần đó, mình cho lên trên cái bánh này. Cái công thức này thì mình được 2 bánh nha. Đó, mình cứ trải đều ra ha. Rồi mình lấy cái phần phô mai còn lại là 100g đó, mình cho lên trên. Vậy là mình đã xong cái phần nhân. Bây giờ mình lấy cái cục bột nhỏ là khoảng 180g nè. Mình ấn xuống và mình cũng cán như là hồi nãy mình cán cái cục bột lớn vậy đó. Đầu tiên mình cứ ấn ra cho nó dẹp. Cái đường kính thì nó khoảng 15cm. Rồi mình lấy cái cây cán bột đó, mình cán ra cho nó tròn và nó mỏng. Thì lúc mà mình cán cái miếng bột này, Diễm thấy cái đường kính nó cũng khoảng 28cm nha. Như vậy để khi mà mình lấy cái miếng bột lên nó co lại là vừa đủ. Bột này nó có cái độ dai và dẻo nhưng mà không có bị dính, Diễm thấy làm rất là dễ. Đó, mình cho lên trên như vậy, mình chỉnh lại ha để cho nó che cái phần nhân đó. Để bây giờ mình sẽ xếp bột lại. Xếp kiểu này thì rất là dễ nha. Mình cứ lấy cái ngón tay trỏ nè, mình giữ lại. Đó. Rồi mình xếp thành từng nếp lại như vậy thôi. Cứ làm từ từ ha. Cái này Diễm thấy cái bánh và Diễm bắt chước Diễm làm theo thôi. Lần đầu tiên Diễm làm thì Diễm nghĩ nó khó, nhưng mà thực ra khi mình bắt tay vào làm thì mình thấy nó dễ. Gần xong rồi thì mình dùng cái lòng bàn tay đó mình ép như vậy để những cái bọng khí bên trong nó ra ngoài, thì khi mà mình nướng nó không có bị phồng. Rồi mình díp hết mấy cái mí nó lại nha. Như vậy là mình đã tạo hình xong rồi. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ lấy cái sốt cà chua đó mình cho lên trên nữa. Cho đều lên trên hết cái mặt bánh nha. Và mình sẽ mang bánh mình đi nướng liền luôn. Và bánh này mình cần làm nóng cái lò nướng trước. Khi là lò nướng nóng đủ rồi mình mới cho vào mình nướng. Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò nè. Và mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 17 cho tới 20 phút. Diễm bật 2 lửa trên và dưới và không có bật quạt nha. Sau khi bánh nướng được 15 phút thì mình nên kiểm tra. Mình thấy bánh nó vàng đều hết là mình lấy ra được. Cái này là Diễm nướng được 18 phút nè. Diễm sẽ lấy thêm một ít cái nước sốt cà đó Diễm cho lên. Tại vì Diễm thích cho nhiều, ăn có cái vị chua ngọt sẽ đỡ ngán. Rồi mình lấy thêm cái lá thơm pizza đó mình cho lên trên. Hoặc là mình cũng có thể cho thêm cái lá quý ý lên cũng được luôn. Và cái phần dầu tỏi hồi nãy mình làm đó, mình sẽ phết đều lên trên cái phần bột nè. Như vậy nó vừa thơm mà cũng giúp cho cái phần bột nhìn nó bóng, nó mướt rất là đẹp. Một cái bánh như vậy thì mình sẽ chia ra được 8 miếng ha. Mình cứ cắt ra làm đôi nè, sau đó mình lại chia ra nữa. Và bánh này khi mà nướng xong khoảng 5 phút thì Diễm thấy mình ăn ngon nhất ha. Lúc này cái bột nó vừa se lại nhưng mà trong cái phô mai nó vẫn còn nóng, nó chảy, nó kéo sợi, hấp dẫn lắm. Bánh này thì Diễm nghĩ những cái em nhỏ rất là thích luôn, tại vì dễ ăn. Phần bột nó chỉ giòn nhẹ thôi và nó mềm, nó xốp nè. Nếu mà ăn không hết thì mình cũng cắt ra thành từng miếng như vậy. Rồi mình cho vào trong tủ đông đá đó. Khi ăn thì mình cho lại trong lò vi sóng hoặc mình kẹp trong cái máy kẹp sandwich đó. Diễm thấy cũng rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh pizza này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.